Các bạn tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn vô khuôn bánh và hấp bánh nha, cách hấp bánh lăng nha. Thì như cái phần chia sẻ ở phần 1 thì mình có chia sẻ cách làm hỗn hợp dung dịch bánh lăng rồi. Thì bây giờ mình hấp bánh, chế hỗn hợp vô cái khuôn caramel rồi mình đậy nắp kín lại. Đậy nắp kín lại nha. Sau đó mình sẽ xếp vào sửng. Xếp vào sửng như thế này. Rồi mình chuẩn bị một cái nồi để mình cho nước vào hấp. Đun 1,5 lít nước sôi nha các bạn. Sau khi đun 1,5 lít nước sôi mình sẽ cho vào đây. Cho vào đây. Đó, 1,5 lít. Đó, mình sẽ cho sửng hấp lên. Đặt sửng hấp lên. Đây. Được chưa? Đậy nắp lại. Sửng hấp lên. Bật bếp nha các bạn. Lưu ý là mình hấp lửa vừa nha, không hấp lửa nhỏ, lửa vừa. Đây mình sẽ chiếu lửa cho các bạn coi. Lửa vừa cỡ này. Đừng có to quá, cái này là lửa to lắm nè. Bây giờ mình chặn vừa nè, đó. Hạ xuống một xíu. Đó các bạn thấy không? Đây. Lửa vừa nha, chứ không hấp lửa nhỏ nha, hấp lửa nhỏ lâu lắm. Giờ mình hấp lửa vừa thì mình canh khoảng 25 đến 30 phút. 25 phút là mình sẽ kiểm tra bánh. Trong lúc canh hấp thì mình sẽ dở vung khoảng 3 lần. Bây giờ là cây kim dài chỉ số 11 hơn một xíu thì khoảng chỉ tới số 4 là mình kiểm tra bánh và kiểm tra bánh để bánh chín thì mình lấy ra nha các bạn. Nè các bạn lưu ý cái hơi nước nè. Thấy không? Các bạn mở vung khoảng 7 phút mấy bạn mở vung một lần vậy. Thì tùy theo cái sửng hấp cao hay thấp nè, thì mình để theo tầng nha các bạn, không nhất thiết là phải 4 lớp, khoảng chừng 3 lớp cũng được. 7 phút mình dở vô một lần cho nó thoát bớt hơi nước như vậy nè các bạn. Rồi mình tiếp tục đậy lại nha. Khoảng 7 phút mình dở vô một lần nữa nha các bạn. Tổng cộng là mình dở 3 lần. Mình kiểm tra đồng hồ nha. Vậy là còn 5 phút nữa rồi mình kiểm tra bánh được rồi đó. Đồng hồ chỉ đúng 25 phút rồi, bây giờ mình đi kiểm tra bánh nha các bạn. Đây mình mở zoom ra. Bạn lấy một cái bánh ra kiểm tra nha. Lấy một cái bánh ra, đây nắp lại. Thì mình mở bánh này ra kiểm tra nha. Đây. Mình sẽ hướng dẫn các bạn kiểm tra bánh. Nè các bạn rung cái bánh nè. Đó, bạn rung cái bánh đó ha. Đó. Vậy là bánh còn hơi rung thì các bạn để thêm khoảng 3 đến 5 phút nữa. Các bạn cho lại vô nồi. Mình để thêm khoảng 3 phút nữa nha. Rồi mình tắt bếp. Để vô trong nồi, chờ khoảng 3 phút nữa nha các bạn. Sau khi mình để thêm 3 phút nữa thì mình tắt bếp. Để đó 10 phút sau rồi mình lấy bánh ra nha các bạn. Như vậy là chờ bánh nguội rồi mình bỏ vô tủ lạnh là xong rồi đó các bạn. Mình đợi 10 phút nữa rồi mình lấy bánh ra nha. Sau khi để tắt bếp 10 phút là mình lấy bánh ra nha. Các bạn nhìn nè. Bánh chín đều đẹp nha. Mình lấy một cái làm cho các bạn coi. Chút xíu nó nguội nó tự vàng nha các bạn. Giờ nó vàng nhạt. Chút nó nguội hẳn thì nó sẽ vàng đồng. Giờ nó còn nóng như ngút. Rung cái bánh này nó rung nhẹ như là bánh chín nè. Mà rung mạnh quá nó chưa chín. Chưa chín thì mình để thêm mấy phút vậy đó.
Như vậy là sau 25 đến 30 phút hấp bánh mình đã hoàn thành một mẻ bánh rất là đẹp, không có bị rỗ mặt nha các bạn. Ở bên ngoài này nè, nhiều khi nó có bọt khí một chút xíu, vẫn ăn vẫn ngon nha, không sao nha các bạn. Còn nếu mà mấy bạn muốn không có bọt khí hẳn luôn thì các bạn hấp lửa nhỏ nha, nhưng mà lửa nhỏ thì rất là tốn ga và rất là mất thời gian. Các bạn canh lửa nhỏ thì nó sẽ không bị lớp bọt khí bên ngoài. Còn nếu bạn canh lửa vừa thì mấy bạn phải vỡ phun nhiều lần. Đây, lớp bọt khí này không ảnh hưởng đến bánh nha, ăn vẫn mịn và ngon nha các bạn. Đó. Đó. Khi nguội bánh sẽ mịn lại. Các bạn thử làm theo công thức của mình nha. Chúc các bạn thành công.